Thủy Độ Michigan xin chào quý vị khán giả. Hôm nay thì mình làm bánh ú tro. Lần đầu tiên mình xài calcium hydroxide là cái loại vôi tôi dùng để làm dưa cho nó giòn. Đây là nguyên liệu được sản xuất tại Mỹ. Trong nấu ăn cũng như là trong mọi lĩnh vực trong cuộc sống hàng ngày, chúng ta thường hay gặp những cái mà gọi là cái độ pH, tức là nếu mà nó thấp á, nó đi từ 0 cho tới 14, nó thấp hơn 7 á, là thuộc tính axit, mà nó lớn hơn thì thuộc tính kiềm. Nấu ăn á, làm bánh này á, thì nó tăng tính kiềm lên. Trong khi mình làm đậu hũ thì mình tăng cái tính axit lên. Mình sẽ nói thêm phần này nếu mà các bạn thích nghe ở phần cuối. Rất là có nhiều điều lý thú. Bạn thấy cái bánh mình làm bằng cái calcium hydroxide này, nó mởn mờ, nó rất là ngon luôn. Đó họ gọi là pickling lamb, là mình mua ở tại tiệm Mỹ. Mình sẽ xài nó là 1 muỗng canh, mình đổ vô 2 cốc nước. 2 cốc nước tức là 500ml. Mình khuấy nó, mình để nó qua đêm cho nó lắng đọng xuống, để lâu hơn cũng được. Mình làm nồng độ cao để mà cái vôi tôi này nó mạnh á, là khi cái mặt nó đóng một lớp, nó có một cái lớp mỏng mỏng á. Rồi mình sẽ xài là 1 cốc nếp. 1 cốc này mình cân, các bạn dồn lên bàn cân, đó là nó là 200 gram. Hôm nay thì mình xài cái loại nếp tròn á. Nếp này nó sạch sẽ rồi, mình cũng không cần vo rửa gì hết. Thì mình đổ cái nước vôi tôi mà nó nóng. Bạn thấy cái lớp màng ở trên không? Mình nói đó. Ở dưới thì nó đóng cái vôi, nó rớt xuống. Vôi này á, nó không phải là calcium carbonate mà nó gọi là calcium hydroxide. Hydroxide. Bên Việt Nam mình gọi là hydroxide. Đó là mình đổ vô, mình để cũng qua đêm nữa cho nó thấm cái vô nếp. Lá tre thì mình cũng ngâm qua đêm luôn. Mình xài 8 cái bánh thì mình xài cả 16 cái lá, mà có thể là hơn, là bởi vì để phòng cái lá bị rách. Sau khi mà ngâm với nước vôi tôi qua đêm á, thì mình đem ra mình xả nó, xả lại nước cho nó sạch, rồi mình để ráo, để hơi ráo rồi mình pha cái gọi là light water vô. Light water tức là nước tro tàu. Đậu xanh á thì mình không có làm trong cái video này, mình chỉ nói sơ qua. Mình sẽ đưa cái công thức ở ngay cái phần mà mô tả. Mà nếu mà làm á, thì nó khoảng là 50 đậu xanh khô, rồi mình đổ vô 100 gram nước. Mình cũng ngâm đậu xanh, rồi mình bỏ vô 50 gram đường mình nấu. Mình nấu chín xong mình mới bỏ đường, rồi mình tán ra, rồi mình viên cục lại. Mình bỏ vô trong nước tro tàu này á, cái hiệu mình để trên màn hình đó, cái là cái 1 teaspoon là tương đương với 5ml. Lá tre thì mình cắt đầu cắt đuôi nó, xong rồi mình lau khô. Mình ngâm rồi mình vớt ra thì nó dính nước, rồi mình lau khô. Dây này thì họ bán có sẵn, còn nếu mà bạn không có dây á, thì xài dây chỉ cũng được, dây strings. Đây là cái cách gói, mình bẻ cái mí dưới vô trong. Cách này thì ở phía ngoài nó đẹp hơn, nhưng mà ở phía trong mình bỏ nếp vô nó không có mướt cái bánh. Nó cũng tùy. Ở ngoài thì nó dễ gói hơn, là bởi vì cái nếp gấp nó nằm ở phía trong á. Đó, mình bẻ vậy, mình không có diễn tả các bạn dòm đó.
chỉ vậy thôi. Rồi mình gói một cái đường, mà cái đường này tại dây nó cũng dư, thành ra mình vòng nó 2 vòng luôn. Nếu mà thắt gút á, thì nó cũng dễ, nhưng mà mình hồi ít khi mình thắt gút, mình thắt luôn cái giống như một cái nơ một bên đó. Đó, cái này á, thì mình bẻ cái mí lá ra phía ngoài, thì ở phía trong nó láng. 2 cái miếng lá mình để cái bề trái nó ở phía trong, rồi cái bề láng thì tiếp xúc với nếp, với lại cái bề láng thì ở phía bên ngoài. Như 2 cái bề có cái sống lá thì mình ụp vô nằm ở giữa. Đó, nếu mà bẻ mí bên ngoài thì nó cái đỉnh bạn thấy đó, nó ló cái đó, nó không có được đẹp, nhìn bên ngoài nó không có được đẹp. Lần này thì mình gói ẩu, mình không có thổ mà nó mấy, tại mình thấy không cần thiết. Mình có mấy cái bánh mình gói đẹp rồi, thì mấy cái này mình gói cho nó lẹ thôi. Chứ còn kỹ thì các bạn thổ cái góc cho nó nhọn đều hết. Cái này dư ra thì lấy kéo cắt, không cắt cũng được, không có bắt buộc. Cái dây dài thành ra 2 đầu mình rồi mình rửa sạch rồi hết đó, vét sạch luôn. 200g gói đúng chính xác là 8 cái bánh. Ở này cái lá cuối cùng nó bị lủng đó, bẻ ra, mình thấy không, nó lủng ngay cái đường, nó rách chứ không phải lủng. Thôi mình phải thay lại cái khác đó, nó bể như vậy đó. Mình thay lại vẫn còn một cái lá bị rách, nhưng mà mình để so le với nhau, mình đừng để 2 cái đường gân lá nó chồng giống nhau, nó rách là rách ngay cái đường gân lá đó. Thì mình để cái gân này lệch với gân kia là khoảng là cỡ 1 cm, thì nó lỡ rách cái này thì vẫn còn được cái kia, mình khỏi thay lá. Gói mình cột cái dây cái kiểu như, nếu bạn để ý kỹ mình cột cái dây giống như dây thòng lọng á, rồi mình riết nó. Bây giờ mình đổ vô nước, vô bạn đổ tùy theo nồi, tại vì có 8 cái bánh, thành ra mình nếu nồi to thì phải đổ cho nhiều nước, không phải lúc được. Còn nồi nhỏ mình để đó, miễn sao mà đổ cho nó lúc nước thôi. Mình nấu Instant Pot là high pressure. Bữa nay mình nấu high pressure này, mình nấu 40 phút ra bánh chín tới luôn. Mình để natural release luôn. Sau khi nó chín xong thì mình, bây giờ thì more nha, mình để cái nhiệt độ cao nhất là more đó. Bạn thấy nó là less normal rồi more là mình chọn cao nhất đó, mình để 40 phút. Mình chọn bean chili. Rồi sau khi mình để natural release xong, mình lấy bánh ra, cái nước cũng đen thù lùi luôn. Đen đó là do lá nữa. Bánh nhìn bề ngoài thì nó chưa thấy được, nhưng mà mình mỗi khi mà mình nấu xong á, cái thời gian mà cái lúc mà mình mở đây mình cũng hồi hộp lắm, bởi vì những cái này là công thức là mình tự tìm hiểu, tự mình làm, cũng mình không biết là ở Việt Nam hay bất cứ bạn nào đã từng làm với vôi tôi chưa. Cái calcium hydroxide này á, mình lọc hết ra luôn. Nó nhìn bề ngoài thì nó vẫn còn cái hình dạng của cái hạt nếp nha, nhưng mà khi các bạn cắn ra, nó mịn băng ở trong luôn á. Rất là hài lòng luôn. Cái hương vị nó cũng là thơm. Các bạn miệng mình á, là nó nếu mà các bạn ăn đường là nó hay có axit ở trong miệng á, nó dễ sinh ra
cái gọi là decay hay là gọi là cái gì mình đại khái bám chung quanh răng á, thì mình ăn những cái chất mà có cái chất kiềm này cao á thì nó cũng tốt cho răng mình nữa. Đó, bạn thấy cái bánh hấp dẫn chưa? Thấy muốn cắn một miếng luôn. Mình lột hết cái bao nhiêu là mình đem ra mình lột hết luôn. 8 cái, lột bỏ 2 cái dĩa. Bây giờ nước đường này á thì mình sẽ để công thức cho các bạn làm, còn không thôi thì chỉ về 7. Các bạn không phải là bắt buộc ăn đường, ăn nước đường này các bạn có thể ăn đường cát luôn, hoặc là ăn với lại mật. Còn nếu mà làm đường thì cái đường của mình là cái đường dư đậu hũ, mình ăn còn dư thì mình lấy ra mình ăn thôi. Còn không thôi mình nhà mình cũng có syrup, mình ăn syrup hay là ăn mật ong. Còn nếu mà nấu nước đường thì 70g đường nâu, 70g nước, bắt lên sôi cỡ sôi 3 phút thì bỏ vô tí xíu chanh, nấu thêm 2 phút nữa nhắc xuống là có nước đường ăn. Đơn giản lắm. Đó, bạn thấy không? Trời ơi, mình chiếu mình vô mà mình cũng muốn ở phía trong nó miệng băng à. Đó, nhưng ở phía trong á mình mới cắt cái đỉnh đầu thôi. Cắn miếng để dồn cái nhân ở phía trong. Gần cũng bây giờ chắc cũng gần tới, mình cũng không biết cái ngày âm lịch là bao nhiêu, nhưng mà mình thấy cũng chắc cũng gần tới Tết Đoan Ngọ rồi. Tết Đoan Ngọ đây là quê mình là hay ăn cái bánh ú tro này. Mà quê mình thì bánh ú tro không có làm nhân, chỉ là nếp thôi. Rồi mình ăn với đường cát, đường phèn hả. Đó. Rồi cái mình nói thêm về cái độ pH thì trong đời sống hàng ngày của mình mình gặp nó trong, như mình nói hồi nãy ví dụ mình làm đậu hũ thì mình bỏ vô những cái chất muối, chất axit để mà tạo ra axit để làm cho nó kết tủa. Thì trong những cái món bánh bánh xèo, bánh đúc, bánh này là bánh ú tro này thì mình tăng cái chất mà gọi là chất base là chất kiềm lên. Có nhiều người họ gọi là alkali cake tức là bánh mà về cái chất kiềm này. Thì trong trồng trọt cũng vậy, nếu mà đất của mình trồng mà những cây ví dụ như cây khế, cây chanh, cây gì muốn ngọt người ta bỏ vôi xuống, axit thì bỏ vôi xuống để cho nó ngọt cái trái. Rồi đất mà chờ nơi nào mà nó nhiều axit quá họ cũng phải bỏ vôi rồi vô. Còn nếu mà trồng cà chua mà đất nó nhiều cái độ pH nó cao quá thì người ta phải bỏ Epsom vô để tạo axit để giảm. Thì nói chung trong trồng trọt, chăn nuôi hay là cái gì nó cũng dính tới cái axit hoặc là alkali. Thì chính trong con người của mình cũng vậy, cái miệng của sáng nay mình thức dậy mình có nhiều axit thì nó đắng rồi này kia, thì mình đánh kem bằng kem đánh răng thì trong kem đánh răng có cái chất kiềm cao, nó trung hòa lại làm bảo vệ răng mình, chứ còn không thôi mình ăn đồ ngọt quá là răng rồi dễ bị lủng lỗ á. Rồi trong cái đàn bà cũng vậy, sinh con gái con trai cũng là cái môi trường đó là axit hay kiềm thôi. Rồi ví dụ như qua cái tuổi mãn kinh thì nó mất hết cái axit ra kiềm axit hay những cái thứ đó là cũng có sự thay đổi, nó làm cái mùi vị đàn bà nó cũng thay đổi là do cái độ pH này. Nói chung là có rất là nhiều, nếu mà các bạn về đời sống sinh lý, về chăn nuôi trồng trọt nấu nướng, về sức khỏe bất cứ cái gì nó cũng dính líu gì tới kiềm với axit rồi hết. Thôi mình cũng nói linh tinh quá nhiều rồi, thôi tới đây tạm dừng. Cảm ơn các bạn đã theo dõi, hẹn gặp lại các bạn trong những video kế tiếp. Bye bye.